Là mọi người bữa nay sinh nhật của con con vui quá. À. Con vui quá. Bữa nay sinh nhật của con. Bữa nay con sẽ hát một bài happy birthday của con. Happy birthday chú you. Con hết lầm và bữa tiệc sinh nhật của con, ba mẹ của con đều thương con thì thì, thì ba mẹ mua bánh kem cho con. Bữa nay con có bạn con rất có rất là nhiều bạn bữa nay có mẹ con đi ăn tiệc sinh nhật của con luôn cảm ơn. con cảm ơn mọi người nhưng thiệt là vui con cảm ơn mọi người vì... và con đi ăn chung với mọi người con cảm ơn bà nội vì mua ai bá cho con và mua bánh kem sinh nhật cho con và con cảm ơn má ba vì đã mua bánh kem cho con thiệt là tốt má ba Má ba mua bánh kem của con con thiệt là vui bạn nào mua bánh kem của con thì con cũng rất vui con cảm ơn ba nhìn nhìn nhiều ba cho con những điều tốt con cảm ơn ba rất nhiều sinh nhật của con có các chú và các cô già có bạn chơi chung với con con thiệt là vui có bánh kem con ăn và con cũng là vui luôn con xin giới thiệu mọi người đây với ngâm mẹ con dẫn con đi có rất nhiều món ăn và có tôm có có cua và có cá và có chả giò và và có lẩu mì và có mực <laughs> ở đây có món ở đây có nhiều món và con tự ăn rồi bữa nay sinh nhật của con con có bạn dơi và bé dâu và con chơi với bạn bè Điệt là vui con cảm ơn mọi người con cảm ơn ba mẹ rất nhiều đã làm bánh kem sinh nhật cho con và ở nhà sinh nhật của con đều là có nhiều gia đình của dì quanh và dạ, con thiệt là thích lắm và dạ, có bạn bè con chơi vui quá con, con xin giới thiệu đây là món ăn thiệt là ngon đây là tới tiệc con đã hát ba là cây nến vàng mẹ là cây nến xanh con là cây nến hồng ba ngọn nến lung linh ha, ha, ha. -ha háo sang một gia đình ba thương con thì con giống mẹ mẹ thương con thì con giống ba cả nhà ta cùng thương yêu dấu sao lạ lớn cùng nhau bật cười ba con ngày nào cũng đi đánh đòn đánh đất hay mẹ con thì làm tóc rất đẹp con giúp ba mẹ và bà nội được nhiều tiền và con chúc bà nội khỏe và và vui và con chúc ba mẹ nhiều tiền và mua đồ cho con hôm nay con 7 tuổi bữa nay con lên lớp 2 con lớn và con làm việc nhà chung với ba mẹ của con và con cố gắng làm việc tốt với mẹ và con ngoan với ba mẹ ngày nào em còn bé năm nay đã lớn khôn càng lớn càng ngoan biết phân lời xa mẹ